nay mình hãy rút ra con cá sấu này nha các bạn. Mẹ mình nấu mua cho mình đó. Các bạn ơi, giờ mình hãy ăn nha. Các bạn, mình hãy lấy cái chén này nha các bạn, để mình đổ chút dầu với lại sữa vô nha các bạn. Hai độ bên các bạn, nước dâu ăn mất cái này nữa nè, trộn đây lên cái này nữa nè, chúng ta vui chơi. Ok bạn ơi, giờ mình phải hái mì ra, mình hãy ăn mấy cái này nha các bạn. Giờ mình hãy ăn cái tô trước, ăn béo mự ra. Mình không múc đây cái này cho các bạn. Mình thấy cái rau đẹp, mình ăn cánh vô, không biết vẫn ngon không đó. Vợ, ngay giận. Ngon nha, sao béo rồi. Các bạn mình thấy ăn một cái nữa nha. Giọng á. Ok, giờ bạn hãy chấm thử luôn bạn. Mình chấm thử xíu. Cũng ngon nhưng mà mình thấy nó bé. Mình thử uống nước cho nè. Bạn ơi, con này đáng hơn đó các bạn. Nó cho ba lửa luôn. Thì cái này á là nó có mắt mũi, miệng, cái chân nó này các bạn. Nhạo ra. Ớt chặt, lắc béo. Mẹ ăn không mẹ? Đó mấy bạn thấy chưa, cái này con mẹ này, cái này con này, cái này là y mẹ má. Lúc em thì mình đã ăn cái tươi rồi các bạn ơi, nó là đầy vườn chai mình nha các bạn, và cái này của mình nè đó, hai cái giống nhau. Mấy bạn ơi, vậy là hết rồi đó mấy bạn. Hẹn gặp lại các bạn nha. Nói tiếng nha các bạn. Em cũng muốn ăn gì thì muốn được làm em biết, làm em biết thì con bác.